So today we will learn about the law of total probability. Tiếng Việt mình dịch nó là xác suất đầy đủ ha, hay là công thức xác suất toàn phần. So the law of total probability is mean you find the probability of B with B is a subset of omega. And then how can you find the probability of B? So the idea here, you divide this area into 4 sections or 4 regions. So the first region here, and the second region here. So maybe you can divide into n region. So in this example, we have 4 regions. So we have A1 plus A2 plus A3 and plus A4 equals omega, and AI times AJ equal empty sets, or we call it mutually exclusive. Vậy thì ta có là hợp của tất cả các cái phần này thì thành omega, còn hai cái bất kỳ giao nhau thì nó là bằng rỗng. Cho nên cái hệ A1, A2, A3, A4 này mình gọi là hệ đầy đủ, như phần trước mình đã học. Vậy thì hệ đầy đủ A1, A2, A3, A4 is a partition, hệ đầy đủ ha, partition. So with partition, so B, how can you find the probability of B? So now probability of B now is divided to 1, section 1, section 2, 3 and 4. Vậy thì phần B này nó sẽ bằng cái phần màu vàng ha, yellow region số 1 này ha, number 1, 2, 3 and 4. Vậy thì bạn nhìn hình bạn có thể đoán là cái phần số 1 này thì nó bằng cái gì? Ở đây mình nhìn hình thì mình thấy là cái phần số 1 ha, number 1 here, phần số 1 này á thì nó sẽ bằng là A1 times B. So the first area you have A1 times B. So the same you have the second region, cái phần số 2 này là sẽ bằng là A2 times B. A3 and A4. So remember that we had the formula about the intersection of events. It means you have B of A times B equal PA times B of B given A. So now I had the formula A1 times B now. B of A1 times B of B given A1. So the same with B of A4 equal B of B given A4. So I can write, say the sum of B of AI times P of B given AI, with n here is equal 4. So this formula we call the law of total probability. Vậy thì bản chất của công thức đầy đủ là bạn đi tính xác suất B thôi. Và mình sẽ quy về những cái BA1 với B trên A1. Tại vì hai cái xác suất này á thì nó dễ tính. Đề nó sẽ cho điều kiện để mà em dễ tính. Và tổng quát cho cái này thì mình sẽ có generally we have the formula to n A1 to AN. About Bayes formula, công thức Bayes. So Bayes formula, so it means you want to find this area, for example this area
compare with the area of B. So it means you have A1, probability of A1 when B occur first. So use the conditional probability. You have A1 times B over P of B. It means B have occurred. So then you have intersection, probability of intersection of events A1 B given A1 over BB. Or you can see that we take this product over B. Có nghĩa mình sẽ lấy cái tích này mình chia cho cái tổng này, hay chính là BB. Có nghĩa là mình xem cái phần này chiếm bao nhiêu phần trăm trong cái phần lớn này. Vậy thì ý nghĩa của công thức base mở rộng lên thành là AI ha, thì nó sẽ là xem một cái phần nào đó chiếm bao nhiêu phần trăm trong cái phần B này. So now we practice with example. So example 10a. So firstly read the example and try to find the idea for example 10a. So I will give you some ideas about the example 10a. Company X 45% is sold and late 5%. So you have 5%, you have this area. So here I have the omega here, and XE 45%, YE 55%. Late, we have late. So this is the region of late. So maybe I denoted this B, and here is I denoted is A1 event, biến cố ha, event A1, Y event A2. So they ask you to find this area in late. Remember that you have 5% late in X. This means with X you have 100% of X. So then you have 5% late. So 45% of X. Can you guess how many percent is late? It means you can find this area, the yellow area, and then you plus with the area of blue. So then we finish questions A. So try to find the answer for A. So when you have the answer for A, so now I give you the solution. So the solution here is 5% times 45% over 100%. So 100% is mean 1. So I have the percentage or the probability of late in A1 or in X. So the same with Y. So with Y you have 100%
100 is mean 1. So 100% you have 3% is late. So with 55%. So then you have 0.55 times 0.03 over 1. So we have the solution. Rồi, vậy thì mình có một cái cách vẽ sơ đồ khác, người ta gọi là tree diagram, biểu đồ cây ha. Tree diagram. Tree diagram, biểu đồ cây. Thì cái này thường mình hay vẽ ngoài nháp để mà mình làm. So you can use tree diagram in your draft to find the answer for A. Ví dụ như là khi mà bạn chọn, nó có hai giai đoạn. Đầu tiên là bạn sẽ check một cái computer. Thì nó sẽ có hai trường hợp, two cases là x hoặc là y. X hoặc y. Rồi, vậy thì khi mà nó ra x thì em sẽ là 0.45. Thì em sẽ hai cái x và y đều giống nhau, là hỏi về cái late, được chưa? Hỏi về cái late. Vậy thì bạn sẽ có cái late là B, hai cái đều giống nhau. Rồi sau đó bạn sẽ có là B trên A1. B trên A1 nghĩa là A1 happen first, có nghĩa A1 xảy ra trước. Vậy thì A1 xảy ra trước nghĩa là trên tay là em cầm X. Và find the probability of late, có nghĩa là trên tay có cái X và hãy tính xác suất là nó late. Rồi, vậy thì trên tay X mà nó late là 0.05. Tương tự ha, trên tay mà em cầm Y mà nó late, trên tay em cầm cái Y mà nó late thì nó sẽ là 0.03. So vậy thì khi nó late thì em sẽ có là 0.45 times 0.05. Very easy here, times here, plus 0.55 times 0.03 equal the result. You have the result here. So with B, here B, a computer arrives late. What is the probability it came from X? Vậy thì X ở đây có nghĩa là computer này là late rồi. Biết trước là nó late. Late have occurred first. And then find in late you find probability of X. You can see here late, and you find the yellow region compared with B. So you have A1 is X, A1 X, B late. So we apply the formula. You have A1 base formula times B given A1 over BP. It means 0.45 times 0.05
over the region of PP. So you can easily see that it means you use this region, this one, over PP. So please write the tree diagram into your notebook. Vậy thì cái phần này là phần mình sẽ làm nháp. Tí nữa cô sẽ chiếu dàn cái phần trình bày để các bạn tập ghi vào vở cách trình bày. So this is the solution. Vậy thì khi mà bạn đi thi á, bạn trình bày thì bạn phải ghi như vậy. So you have 0.03 or 0.03. Mình trình bày AI, A1, A2, rồi B, rồi find the probability of B. Finish. So we move to example 2. We have example 10b. So example 10b is similar to example 10a. So you take time to find the answer for A, B, and C. So I will give you the idea for A, B, and C. The idea for A, B, and C here. A person use car, walk, or bus. You have 3 cases. So then you have late for late, and late for 3 cases. A. Find the probability of he is late. B. Use car if he late. Use bus if he late. D. Probability that he work if he is on time. So you can see the idea. First one here I call it car, work, bus. Vậy thì một cái người mà khi người ta chọn một cái phương tiện để đi á, thì người ta sẽ chọn có 3 trường hợp. Đây thì anh này là anh ta sẽ chọn là he use. Anh ta sẽ chọn go to work. Vậy thì lúc nào đầu tiên bạn cũng sẽ xác định là đi làm thì có mấy trường hợp. Go to work thì anh ta sẽ có mấy trường hợp. Giai đoạn thứ hai, step 2, thì người ta quan tâm tới late. Được chưa? Người ta quan tâm tới late. Thì mình sẽ gọi B này là late. Ở đây có nghĩa là nếu anh ta sử dụng car xảy ra trước, hoặc car occurs first, thì B là có nghĩa là yêu cầu anh ta là late. B occur first, so if you have late. Car occur first, you find late. Very easy. Try to finish question A.
So you have the answer for A. You have 0.4 times 0.05. So then you have the answer 0.1. So with B, heat dry. When you have late, and it means you want to find the probability heat dry, use car. Car you have at A1, you have probability of A1 given B. So you use Bayes formula. So the formula become A1 B given A1 over BB. So then you have the result A1 0.4 times 0.05 over BB is 0.1. You have 0.2. So the same with C. C you have this one is burst. Yes, burst. So if you use a burst, the same. Late. This means you have B8 burst is A3 given B. Burst you have 0.2 times 0.2 over 0.1. So the answer 0.4. And D asks you that find the probability that he is on time first, and find the probability he work A2. So the idea for D here. So you let B is on late. So B prime is mean on time. So B prime. So I can write here B prime given A1. It means you have A1 is car, walk, bus. So it's you use a car probability at on time. It means 1 minus 0.05 equal 0.95. That's the same with A2 and the same with A3. Then you easily to find B, for example 0.4 times 0.95 plus, and in the case of work given on time, it means that you find what? N equal which one over. So try to finish the questions D. Try to finish the question D.
So we finish 0.4 times here's 1 minus 0.1 0.9 here's 1 minus 0.2 equal 0.8. So A2 given B prime. A2 given B prime is mean 0.4 times 0.9 over B prime. So we finish this example. Vậy thì ở đây thì cô trình bày cái ý tưởng. Còn đến khi mà bạn đi thi á thì bạn nên trình bày như cái bài số 1, bài đầu tiên ha, bài đầu tiên. So we move to example 10C. Example 10C. So you take time to find the answer for example 10C. So example 10C. So you remember that the law of total you have two steps. Đối với cái phần xác suất đầy đủ lúc nào phải có 2 giai đoạn. Giai đoạn thứ nhất là ví dụ như là bạn sẽ người này đi làm thì họ sẽ có mấy trường hợp để họ dùng phương tiện gì để đi. Thứ hai, giai đoạn thứ hai là trễ. Trễ thì như thế nào? Vậy ở đây thì cái giai đoạn thứ nhất là a fruit tuition is rotten. What is the probability that is a tomato? Vậy thì đầu tiên là họ phải chọn một cái fruit nè. Được chưa? Đầu tiên là họ phải chọn một cái fruit nè. Bài này thì cô sửa nhanh. Được chưa? Phải họ sẽ chọn được cái fruit. Và cái fruit này á, thì thứ nhất là loại gì? Orange, apples and tomato. Orange, apple và tomato. Rồi, vậy thì chỗ này bạn sẽ có 3 trường hợp, được chưa? Và cái xác suất bây giờ mình phải tự tính. Vậy thì ở đây mình sẽ có là 20 fruits, 20 loại quả mà trong đó có 8 là orange. Rồi 20 loại quả này thì là 7 là apples và 5 là tomato. Vậy thì bây giờ chọn một cái orange ở trong 8 thì là C8.1, một cái orange trong 20 là C20.1, hay mình có thể viết là A over 20. Rồi same with apple and tomato. So with B we rotten. Nó bị hư ha. Vậy thì khi nó bị hư như vậy á thì mình cũng làm tương tự hơn đối với cái loại quả orange. Orange thì cái nó rotten là 0.01. Được chưa? Apple thì là 0.02. Còn tomato là 0.03. Rồi probability of B, xác suất của B xác suất của B. Rồi đề muốn hỏi cái quả là rotten. Biết là trên tay là cầm cái quả là rotten rồi. Vậy thì yêu cầu nó là quả tomato.
finish ha. So we have practiced some example about the log total and base formula.